Chào mừng mọi người đến với hồ sơ phân tích ngày hôm nay. Mọi người biết không, thử tưởng tượng thế này nhé. Bộ não con người không chỉ là một cơ quan sinh học bình thường đâu. Hãy coi nó như một hiện trường vụ án chìm trong bóng tối. Một nơi mà cứ mỗi khi màn đêm buông xuống, những ranh giới vô cùng mong manh giữa thực tại và ảo ảnh bỗng dưng sụp đổ hoàn toàn. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lật mở một hồ sơ tâm lý thần kinh cực kỳ đặc biệt. Chúng ta sẽ đi sâu vào những góc khuất đáng sợ nhất trong tiềm thức, nơi mà khoa học hiện đại và văn hóa dân gian Việt Nam thực sự giao thoa với nhau. Một bóng đen nặng nề đè chặt lên ngực, khiến nạn nhân hoàn toàn tê liệt và không thể nào cất tiếng la hét giữa đêm khuya thành vắng. Nghe nổi da gà đúng không? Nhưng đây tuyệt đối không phải là kịch bản của một bộ phim kinh dị rẻ tiền nào đó đâu. Nó là trải nghiệm thực tế. Một trải nghiệm tột cùng kinh hoàng mà vô số người đã phải gánh chịu, cảm giác như bị nhốt trong chính cơ thể của mình, chìm nghỉm trong bóng tối và sự bất lực đến tuyệt vọng. Cái cảm giác có một thực thể rình rập mình trong đêm, nó đã bám rễ quá sâu vào nỗi sợ hãi nguyên thủy của con người chúng ta rồi. Phần 1. Những bóng ma trong đêm. Nào, bây giờ hãy cùng đi sâu vào tìm hiểu những thực thể siêu nhiên này. Trong kho tàng văn hóa dân gian Việt Nam, những trải nghiệm kinh hoàng giữa đêm khuya thường được gán cho hai nghi phạm chính, và nghi phạm đầu tiên của chúng ta chính là ma đẻ. Hồ sơ của thực thể này mô tả nó trông giống như một con quỷ mang hình dáng một bóng đen vô định hoặc một linh hồn lang thang nào đó. Phương thức hoạt động thì vô cùng rõ ràng, nó nhắm vào những người đang ngủ say, lẳng lặng ngồi chễm chệ và đè một sức nặng khủng khiếp lên ngực họ. Nó tước đoạt hoàn toàn khả năng di chuyển và hô hấp, hồ bế một giấc ngủ bình yên thành một cái bẫy ngạt thở, đúng nghĩa. Chuyển sang nghi phạm thứ hai, kẻ này mang một màu sắc hoang dã và đẫm máu hơn rất nhiều. Ma chành. Theo những gì dân gian truyền tai nhau, thì đây chính là linh hồn bất hạnh của những người từng bị hổ vồ. Thay vì được siêu thoát, họ lại bị giam cầm, biến thành những kẻ nô lệ cho chính con dã thú đã tước đoạt mạng sống của mình. Những linh hồn này bị ép buộc phải lang thang vất vưởng trong trùng sâu, cốt chỉ để dụ dỗ, lừa gạt những con mồi mới cho chủ nhân của chúng. Khái niệm này thực sự kết nối trực tiếp với nỗi kinh hoàng từ ngàn xưa của tổ tiên chúng ta, nỗi sợ hãi tột độ đối với loài thú săn mồi tối thượng nơi chốn thâm sơn cùng cốc. Phần 2. Bí ẩn hiện tượng ma đè. Chúng ta sẽ tiến hành một cuộc điều tra pháp y lâm sàng. Vậy chuyện gì thực sự đã xảy ra trong những cuộc tấn công vào ban đêm đó? Bóc tách từng cảm giác vật lý một, chúng ta thấy những người sống sót đều báo cáo lại một chuỗi các triệu chứng cực kỳ đồng nhất. Đầu tiên luôn là một áp lực đè nặng đến tức ngực. Ngay sau đó là một nhận thức lạnh buốt sống lưng, kiểu như biết chắc chắn có một thực thể vô hình nào đó đang theo dõi và kiểm soát mình. Và cuối cùng là sự tê liệt hoàn toàn, không thể cựa quậy, không thể hít thở sâu, y hệt như bị trói chặt bởi một thế lực hắc ám nào đó vậy. Để đối phó với kẻ xâm nhập vô hình này, các nền văn hóa thời xưa đã tuyệt vọng tìm kiếm đủ mọi cách bảo vệ thông qua các nghi thức mang tính biểu tượng. Nào là đặt những củ tỏi nặng mùi dưới gối, để dao kéo sát cạnh giường với hy vọng cắt đứt tà khí. Đôi khi, người ta còn lấy hẳn mũ của người chồng để mượn hơi dương, gian đe ma quỷ, hay dùng đến những cành dâu tằm rải rác quanh phòng. Nhìn chung, tất cả đều là những nỗ lực vô cùng tuyệt vọng của con người nhằm bảo vệ ranh giới an toàn cho giấc ngủ của chính mình. Phần 3. Khoa học của giấc ngủ. Đã đến lúc đi tìm kẻ thù thực sự đằng sau bóng tối. Để lùng ra thủ phạm thực sự, chúng ta buộc phải gạt lớp sương mù tín ngưỡng qua một bên và bước thẳng vào phòng thí nghiệm. Điều thực sự thú vị ở đây là danh tính thật sự của ma đẻ cuối cùng cũng đã bị khoa học lật tẩy, và tên của nó là sleep paralysis. Nói một cách dễ hiểu, đây là một dạng rối loạn giấc ngủ xảy ra ngay trong pha ngủ REM. Lúc này ý thức của chúng ta đột ngột thức tỉnh, nhưng cơ thể thì sao? Nó vẫn duy trì trạng thái tê liệt cơ xương sinh lý, và khủng khiếp hơn cả là nó đi kèm với những ảo giác cực kỳ sống động và đáng sợ. Hãy cùng bóc tách trình tự của sự sụp đổ sinh lý này nhé. Bước 1. Chúng ta thức giấc quá sớm khi não bộ vẫn đang say sưa trong pha ngủ REM. Bước 2. Cơ thể chúng ta vẫn bị khóa chặt bởi hệ thống REM atonia. REM atonia về cơ bản là một cơ chế sinh lý vô hiệu hóa hệ vận động. Mục đích là để ngăn chúng ta múa may quay cuồng hay hành động theo những gì đang diễn ra trong giấc mơ. Và bước 3. Sự lệch pha quái ác này vô tình kích hoạt amygdala, tức là trung tâm xử lý nỗi sợ hãi của não bộ, đẩy nó vào một trạng thái cảnh giác cao độ đến mức hoảng loạn. Sự tương phản ở đây chính là chìa khóa để giải quyết vụ án này. Một bên là sự tê liệt vận động vật lý hoàn toàn, nghĩa là cơ thể nằm bất động, thở cũng khó. Nhưng bên kia, hệ thống cảnh báo mối đe dọa trong não lại đang kêu gào bùng nổ. Khi amygdala nhận thấy cơ thể bỗng dưng bị liệt mà chẳng có lý do gì hợp lý, nó lập tức tự động quét không gian tối tăm xung quanh để lùng sục kẻ thù. Khi chẳng tìm thấy con thú săn mồi nào cả, não bộ của chúng ta liền tự biên tự diễn. Nó tự sáng tạo luôn ra một ác quỷ bóng đêm để hợp lý hóa cho cái sự mất kiểm soát vận động kinh hoàng này. Thật điên rồ đúng không? Phần 4. Lời nguyền người hóa cọp. Giờ thì hãy cùng chuyển hướng và xem sự mất nhận dạng nhân xưng này leo thang như thế nào. Nếu ma đè chỉ đơn thuần là một sự xâm phạm vào giấc ngủ, thì truyền thuyết hóa thú lại là sự tan biến hoàn toàn của ranh giới nhân dạng. Sự kinh hoàng này được khắc họa cực kỳ sắc nét qua câu chuyện về cọp ba móng. Đó là một truyền thuyết đô thị rùng rợn từ tận những năm 1940,
về một con hổ ăn thịt người, nhưng lại chỉ có đúng 3 móng vuốt, thoắt ẩn thoắt hiện ám ảnh những cánh rừng Việt Nam. Truyền thuyết này không chỉ vẽ nên hình ảnh một con ác thú, mà nó còn gieo rắc một nỗi sợ hãi mang tính văn hóa cực kỳ sâu sắc về sức mạnh tà vương của loài hổ trong tâm trí con người. Và mọi người biết không, rất thú vị khi thấy huyền thoại về người hóa hổ này biến đổi muôn hình vạn trạng trên khắp vùng Đông Nam Á. Ví dụ nhé, tại Malaysia hay Indonesia, Harimau Jadian đôi khi lại được tôn thờ như những vị thần bảo hộ hiền lành. Nhưng sang đến Thái Lan, Siu Sa Minh lại bị coi là những kẻ sát nhân khát máu. Còn ở Việt Nam chúng ta thì sao? Chúng ta có ma chành hay hổ tinh, những linh hồn dở dang bị nguyền rủa, bị ép buộc làm thân nô lệ vĩnh viễn. Tất cả những câu chuyện này, suy cho cùng, đều phản ánh một sự rạn nứt sâu sắc trong ranh giới giữa tính người và dã thú. Phần 5. Giải mã lội não bộ. Hãy mở lại hộp đồ nghề pháp y để khám phá sự sụp đổ thần kinh này. Vậy rốt cuộc thì, cái quái gì đang xảy ra bên trong não bộ khi một con người hoàn toàn mất đi nhận thức về chính giống loài của mình? Thực tế khoa học đằng sau lời nguyền đáng sợ này mang một cái tên y khoa rất rõ ràng, Clinical Lycanthropy. Dịch nôm na thì đây là một hội chứng tâm thần cực kỳ hiếm gặp. Bệnh nhân mắc phải chứng này có một niềm tin mãnh liệt, hoáng tưởng nhưng lại chân thực đến mức họ tin chắc rằng họ có thể hoặc thực sự đã biến thành một con vật rồi. Sự hoang tưởng này mạnh đến mức nó nghiền nát mọi nhận thức logic thông thường. Và điều này minh họa một cách vô cùng xuất sắc cho cái gọi là thuyết cơ chế kép trong hệ thần kinh của chúng ta. Mọi thứ bắt nguồn từ sự rối loạn chức năng của bán cầu não phải, cái nơi đáng lẽ ra phải chịu trách nhiệm nhận diện ranh giới vật lý của cơ thể. Nhưng không, khi vùng thùy đỉnh bên phải này bị tổn thương và bắt đầu gửi đi những tín hiệu sai lệch, thì bán cầu não trái, vốn dĩ mang vai trò là một người kể chuyện cực kỳ sáng tạo, sẽ ngay lập tức nhảy vào can thiệp. Nó buộc phải bịa ra một câu chuyện quái dị nào đó, ví dụ như câu chuyện biến thành một con hổ hung tợn, chỉ để cố gắng giải thích cho những biến đổi kỳ lạ đang xảy ra với cơ thể. Nhưng khoan, điều khiến hội chứng này trở nên thực sự đáng sợ và ám ảnh hơn nữa là sự xuất hiện của synestopathy. Đây là một thuật ngữ dùng để chỉ những cảm giác cơ thể mang tính bệnh lý mà y học thông thường không tài nào giải thích nổi. Tức là sao? Bệnh nhân không chỉ đơn thuần nghĩ rằng họ là thú đâu, mà họ thực sự cảm nhận được điều đó bằng xúc giác. Họ trải qua những ảo giác rùng rợn đến mức thấy răng mình như đang dài ra, hay móng vuốt đang xé rách cả lớp da để nhô hẳn lên. Cú lừa này của não bộ thực sự là quá hoàn hảo và tàn nhẫn. Dưới góc độ pháp y thần kinh, chúng ta hoàn toàn có thể lập ra một bản đồ đối chiếu trực tiếp như thế này. Huyền thoại ma đè với hình bóng ác quỷ bóng đêm thực chất chỉ là sản phẩm của cơ chế REM, atonia, kết hợp với sự cảnh giác hoang tưởng của amygdala. Trong khi đó, hiện tượng người hóa cọp gieo rắc bao nỗi kinh hoàng lại bắt nguồn sâu xa từ những tổn thương của thùy đỉnh bên phải kết hợp với chứng hoang tưởng synestopathy. Khoa học rõ ràng đã có câu trả lời cho cả hai. Phần 6. Ranh giới thực và ảo. Những suy ngẫm về sự nhận thức mong manh của con người. Khi đi đến những chặng cuối của cuộc điều tra ngày hôm nay, chúng ta buộc phải đối mặt với một sự thật khá là lạnh lùng. Nhận thức của con người thực ra vô cùng mong manh. Đáng chú ý là Clinical Lycanthropy thực chất chỉ là một thành viên nhỏ trong một đại gia đình các hội chứng nhận diện hoang tưởng mà thôi. Lấy ví dụ như hội chứng Capgras nhé, nơi người bệnh quả quyết rằng người thân của mình đã bị thay thế bởi những kẻ mạo danh giống hệt. Hay hội chứng Frege, họ tin rằng có những kẻ bám đuôi đang liên tục cải trang để theo dõi mình. Hoặc Subjective Doppels, niềm tin điên rồ rằng có một bản sao hoàn hảo của chính mình đang sống sờ sờ và hoạt động hoàn toàn độc lập ngoài kia. Tất cả những điều này là minh chứng quá rõ ràng cho việc não bộ của chúng ta có thể dễ dàng đánh mất sợi dây kết nối với thực tại đến mức nào. Vậy nên, điểm mấu chốt mà chúng ta cần rút ra ở đây là não bộ tự tạo ra quái vật để bào chữa cho những sai lệch sinh lý của chính nó. Chẳng có con ác quỷ nào ngồi chiếm trệ trên lược nạn nhân trong đêm tối cả, và cũng làm gì có linh hồn quái thú nào lẩn khuất chiếm đoạt cơ thể con người. Nhưng con quái vật thực sự lại chính là nỗ lực tuyệt vọng của bộ não nhằm tìm kiếm một chút ý nghĩa, một chút logic, ngay cả khi toàn bộ hệ thống thần kinh của nó đang sụp đổ và báo lỗi liên tục. Và điều này để lại cho chúng ta một câu hỏi cuối cùng đầy ám ảnh. Khi bóng tối buông xuống và bộ não hoàn toàn bị qua mặt bởi chính những tế bào thần kinh của nó, ranh giới giữa con người và quỷ dữ, giữa sự tỉnh táo và cơn hoang tưởng tột độ, liệu có thực sự tồn tại hay không? Hay là chúng ta vẫn luôn chỉ cách những bóng ma và quái thú đúng một nhịp đập sai lệch của bộ não mà thôi? Khái niệm về thực tại, xét cho cùng, có lẽ mong manh hơn chúng ta từng dám thừa nhận rất nhiều. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng hồ sơ phân tích ngày hôm nay.